tinh on này lên thôi, để mình bật nó lên thì nó sẽ hết, được chưa? Và cái thứ hai nữa là gì, cái update citation này này, thì chúng ta phải luôn luôn update nhá. Đấy. Khi mà chúng ta cài. Đấy, thế thì vừa rồi có một số bạn có một câu hỏi thứ nhất là liên quan đến cái việc là khi mà trích dẫn thì nó không tự động nó trích dẫn được nữa, mà nó cứ ra những cái ký tự mà mình không mong muốn. Ví dụ như hôm nay tôi sẽ làm như thế này nhá. Đấy, tôi sẽ nói cho các bạn cái nguyên nhân và cái bản chất, thì chúng ta học xong cái buổi này cái là chúng ta có thể xử lý được ngay. Đấy, để tôi trích dẫn với EndNote nhá. Đấy, cách kiểu chỉnh. Thế thì chúng ta hiểu nôm na như này, khi mà chúng ta trích dẫn đúng không, thì chúng ta sẽ vào EndNote này, chúng ta sẽ chọn một cái tài liệu này, sau đó chúng ta quay trở lại Word này, sau đó mình đưa cái vị trí mà mình muốn trích dẫn này, sau đó thì mình sẽ insert nó vào này, insert selected citation này, insert vào đây một cái này, thì nó sẽ phải tự động nó nhảy xuống dưới này, đúng nhỉ? Thế còn trong một số trường hợp ấy thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ không tự động nó nhảy này, ví dụ như tôi làm như này nhá, ví dụ này, chúng ta quay vào đây này, giả sử mình chọn một cái tài liệu khác này, mình quay lại đây này, đấy, thế sau đó thì mình sẽ trích dẫn này, đấy các bạn thấy không? Thế trích dẫn thì nó cứ ra chữ kiên một, kiên này, xong 208 này, xong rồi thăng 15 này, đấy. Và khi mà các bạn như này thì các bạn sẽ cảm thấy rất là bối rối. Thế thì cái lý do nó xảy ra cái việc này, lý do mà nó xảy ra cái kiểu kiểu như thế này, bởi vì là gì, bởi vì là chúng ta đang tắt cái chế độ tự động nó đi. Thế thì bây giờ chúng ta muốn cho cái này nó hoạt động trở lại thì mình bật cái chế độ tự động ấy lên, hoặc là không ấy, thì thực ra thì đây cũng là một cái tính năng rất là tốt. Cái tính năng này là gì, giúp cho mình là mình cứ trích dẫn vào đã, thế xong về sau đó mình update một cái thì nó mới đưa vào, vậy thì cũng tốt. Để thì đôi khi là cái máy của các bạn nó yếu, một số trường hợp cái máy tính của các bạn nó yếu chẳng hạn, thế thì khi mà các bạn làm cái động tác như thế này thì máy của chúng ta nó không phải làm việc liên tục nữa, chỉ khi nào mà chúng ta update thì lúc đấy nó mới kết nối cái văn bản Word của các bạn với lại EndNote thôi. Đấy. Thế giả sử như tôi lại tiếp tục tôi chọn phát nữa nhé, chọn phát nữa này, chọn phát nữa thì nó đều hiện ra kiểu kiểu như vậy thôi. Đấy. Đấy. Ví dụ như vậy nhé, tôi chọn tiếp này, tôi tiếp tục vào đây này, thế sau đó tôi insert này, đấy các bạn thấy không, nó toàn ra chữ này đúng không? Thế thì trong trường hợp này thì chúng ta sẽ có hai giải pháp nhé. Giải pháp thứ nhất này, thì các bạn nhìn thấy ở phía trên này này, nó có chữ là update citation này and bibliography không? Đấy. Thế thì cái động tác mà update này là cái động tác mà các bạn luôn luôn phải làm nhé, kể cả về sau chúng ta bật chế độ tự động. Đấy. Thì chúng ta phải luôn luôn phải làm, bởi vì trước khi mà chúng ta đóng cái văn bản của chúng ta lại, hoặc là trước khi mà chúng ta mang cái văn bản của chúng ta để chúng ta nộp cho báo tạp chí các thứ ấy, thì các bạn đều phải update một cái để cho nó kết nối. Bởi vì đôi khi lúc mình trích dẫn ấy thì có thể có những cái nó chưa thực sự nó kết nối, nó chưa update. Thế thì mình cứ update một cái, bây giờ mình kích vào đây một cái thì tự động nó sẽ update cái này, nó sẽ chuyển sang đúng cái trích dẫn thôi, đúng không? Mình sẽ kích vào đây này. Đấy. Đấy các bạn thấy không? Cái lúc nãy ở đây nó đang là, đấy, nó đang số này, đúng không? Chỗ này nó đang là chữ này. Đấy. Thì bây giờ nó đã chuyển lại thành thành đúng rồi, đúng không? Thì đấy là cái thao tác thứ nhất, là trong trường hợp mà chúng ta không muốn bật chế độ tự động thì mình vẫn có thể làm được, đúng không? Đấy, thì bây giờ giả sử tiếp tục nhé. Đấy, tiếp tục. Đấy, hướng dẫn này. Ví dụ như vậy nhá. Thế thì bây giờ chúng ta nhìn thấy ở phía trên này này. Nhìn thấy chỗ này nhá. Cái phần này có phải chữ instant formatting e-op đúng không? Này, e-op. Đấy. Thế thì instant như kiểu là cái gọi là khẩn cấp đấy, ăn liền đấy, mì ăn liền nó gọi là instant noodle đấy. Đấy, cái từ này thì instant nhé. Còn formatting là gọi là format đấy, tức là mình gọi là hiệu chỉnh cái văn bản của mình đấy, đúng không? Off là gì, là tắt, đúng không? Đấy, chúng ta hiểu nôm na chỗ này là gì, instant formatting is off, tức là mình tắt cái cập nhật tự động. Bây giờ chúng ta bật nó lên thôi, chúng ta cho vào đây nhá, kích vào đây này, sau đó chúng ta nhìn thấy chữ là Turn Instant Formatting is on này, mình kích vào đây một cái. Đấy. Thế thì lúc này có phải là gì? Là chúng ta đã bật on lên rồi không? Thế thì các bạn thử kiểm tra lại trong cái EndNote của mình khi mình cài đặt ấy. Nếu mà cái này nó để là off thì chúng ta sẽ bị cái lỗi mà lúc nãy tôi vừa làm ấy. Thế còn nếu mà chúng ta để on thì là ok. Đấy. Thế thì một số bạn hỏi tôi là
Thế vì sao lúc đầu của em làm thì nó tự động, nhưng mà về sau thì nó lại không tự động, thì cái chuyện này thì cũng rất là khó nói. Bởi vì đôi khi có thể chúng ta nhỡ tay nhỡ chân mình bấm vào ấy, mình không biết, vô tình mình bấm vào thôi, thì mình không biết cái chuyện đấy. Thế thì trong trường hợp mà nó xảy ra cái trường hợp đấy thì chúng ta sẽ biết được là cái lý do vì sao và cái cách để chúng ta có thể sửa nó, được nhỉ? Thế trong trường hợp như vậy nhá, thì bây giờ chúng ta quay trở lại đây này, bây giờ tôi sẽ chọn một cái nữa này. Đấy. Chọn một cái tài liệu khác này, tôi cho vào đây này, tôi trích dẫn này. Đấy, insert này. Đấy. Thế thì có phải các bạn thấy không? Mình trích dẫn cái để tự động nó đã điền vào phía dưới này rồi. Đấy. Ok không anh em ơi? Anh em hiểu những cái điều tôi vừa làm để đánh số một cái, hiểu đánh số một cái, số một số một số một số một. Hiểu không? Hiểu không? Hiểu không? Hiểu không? Nhắc lại nhá, nhắc lại nhá, nhắc lại một tí nhá. Đấy. Cái lỗi mà khi mà chúng ta gì nhỉ? Khi mà chúng ta trích dẫn nó ra cái chữ ấy nó không đúng, chẳng qua là cái lỗi là do mình chưa bật cái instant format tinh on này lên thôi. Nên mình bật nó lên thì nó sẽ hết, thấy chưa? Và cái thứ hai nữa là gì, cái update citation này này, chúng ta phải luôn luôn update nhá. Đấy. Khi mà chúng ta trích dẫn xong đấy, trước khi nộp bài các thứ thì là các bạn phải update, phải luôn luôn nhớ cái chữ update này để update nó. Vì đôi khi chúng ta xóa, chúng ta bỏ bớt đi, cắt đoạn nọ cắt đoạn kia đấy, thế mà nó lại không bật lên. Thế sau đó chúng ta nộp đi thì rõ ràng là cái trích dẫn của mình nó sẽ không liên tiếp đấy, và nó không đúng. Thế mình phải update một cái đấy, và mình bật cái on này ngay từ đầu đấy, và kể cả lúc mà bật on rồi thì lúc cuối cùng mình vẫn phải update một cái nữa đấy. Xin chúc mừng bạn đã xem hết video này cùng với Vũ Duy Kiên. Để không bỏ lỡ các video tiếp theo, hãy đăng ký vào nút hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem các video tiếp theo ở phía bên tay trái hoặc bên tay phải. Hẹn gặp lại bạn ở trong các video tiếp theo của tôi.